Hi, everyone. Welcome back to VAR On Air, where we cover information about programs and services from government agencies, local organizations, and other important issues impacting our communities. Chào mừng quý vị đến với chương trình VAR On Air. Chương trình sẽ cung cấp thông tin về các dịch vụ xã hội từ chính phủ và các tổ chức khác trong quận Santa Clara và các vấn đề quan trọng đang xảy ra trong cộng đồng. VAR On Air is a program hosted by the Vietnamese American Roundtable, a 501c3 nonprofit working to inform, mobilize, and advocate for our community of the critical issues that impact our lives. VAR On Air là một chương trình được thực hiện bởi tổ chức bất vụ lợi Vietnamese American Roundtable. Chúng tôi là một tổ chức thiện nguyện hoạt động nhằm xây dựng một cộng đồng người Mỹ gốc Việt mạnh mẽ và thống nhất và cùng nhau cải thiện chất lượng cuộc sống. Usually, we air every other Wednesday at 7 p.m. on Facebook Live and every other Sunday at 9:30 a.m. on 1430 a.m. KVBN radio station. However, for today's session, as you may have heard, the state of California issued a closure order on Monday that goes into effect today. Today's show is to provide an update on information that we provided during last week's show for what we can expect in Santa Clara County. Chương trình VAR On Air được phát sóng cách mỗi tuần trên trang mạng Facebook vào thứ Tư lúc 7 giờ và qua làn sóng radio 1430 AM vào Chủ nhật lúc 9 giờ rưỡi sáng. Nhưng bởi vì tuần trước VAR On Air đã được phát sóng rồi, nhưng bởi vì cái luật mới được ban hành vào ngày thứ Hai, tuần này ảnh hưởng ngày hôm nay, cho nên tuần này VAR On Air sẽ tổ chức thêm một lần phát sóng nữa để nói về cái luật đó. With that, I'd like to introduce our moderator for today, Huy Tran, who's a partner at Justice at Work Law Group and a VAR board member, as well as Betty Duong, who is the lead public information officer for the County of Santa Clara. Và vào chương trình hôm nay thì Trí và Philip xin giới thiệu luật sư Huy Tran, là luật sư của văn phòng Justice at Work Law Group, cũng là một cái board member của tổ chức VAR, và cô Betty Duong là trưởng phòng truyền thông của quận hạt Santa Clara sẽ gửi đến những thông tin này cho quý vị. Dạ, kính mời quý vị theo dõi chương trình. Xin chào quý vị, tôi là luật sư Trần Ngọc Huy. Huy cũng rất là mừng cho mình có câu hỏi cho mời chị Betty lại tối nay. Tại mình biết là cái lệnh của tiểu bang cũng đổi nhiều lắm rồi, cho nên tối nay mình có câu hỏi cho mình hỏi thêm, cho mình biết thêm. Rồi cho mình bắt đầu đó ha. Good evening everybody. My name is Huy. I am one of the board members for the Vietnamese American Roundtable. I'm a pleasure and honor to bring Betty back onto our show to give us updates on the orders that have been issued from the state and how it affects us. So why don't we go ahead and get started? Betty có thể nói tóm tắt về lệnh mới ngày 13 của tiểu bang Cali được không? Betty, can you share with us what the current status is of the July 13th order from the state of California? Sure thing. Thank you, Huy, for this opportunity. So I'd like to start by saying hello to the audience and thank you to the Vietnamese American Roundtable for having us on today. Thưa quý vị, Betty xin chào quý khán giả. Betty rất là cảm ơn hội Vietnamese American Roundtable cho cơ hội để lên đài nói hôm nay, và rất là cảm ơn quý vị cho cơ hội để Betty lên đài nói. Betty muốn nói trước là Betty rất là xin lỗi trước tiên là cái tiếng Việt của Betty nó không có phải là chuẩn lắm và chưa có tới cái mức mà là xuất sắc. Cho nên nếu mà hôm nay có nói gì mà không đúng á, xin nhờ anh Chí hoặc là Huy giúp đỡ Betty một chút và xin quý vị thông cảm giùm cho. So I'll just be bouncing back and forth between Vietnamese and English, if that's okay with you, Huy, and because my Vietnamese is still very much at the Vietlish phase of things. Me too. Yeah. So kính thưa quý vị, chỉ trong vòng một tuần thôi, rất là nhiều thông tin được đưa ra và quá nhiều hoặc định đã phải thay đổi. Chúng tôi rất tiếc phải thông báo rằng tất cả cư dân trong quận hạt sẽ phải tuân theo lệnh của tiểu bang đưa ra vì tính chất nghiêm ngặt hơn. Thống đốc tiểu bang California đã ban hành lệnh đóng cửa trên toàn tiểu bang cho một số các doanh nghiệp và sinh hoạt, cùng với lệnh bắt buộc đóng cửa cho một số các doanh nghiệp và sinh hoạt trong 30 quận hạt đang nằm trong danh sách theo dõi kiểm soát. So the order that was issued by the state of California, by the state, it was announced by the governor on Monday and it's issued by the state's Department of Public Health, went into effect in Santa Clara County today. Part of that order is that it really restricts a number of activities and types of businesses statewide, and it restricts additional businesses and activities in 30 counties that's currently on the watch list, of which Santa Clara County is included.
And that really means that, a lot of our initial plans for resumption with our risk reduction order that went into effect on July 13th had to cease today at 12:01 a.m. Thưa quý vị, cái lệnh của tiểu bang á, có hiệu lực vào ngày hôm nay. Nó nói tóm tắt là nó ngăn cản lại những cái lệnh của quận hạt đáng lẽ phải cho thêm doanh nghiệp mở cửa bắt đầu ngày thứ Hai, ngày 13 tháng 7, nhưng chỉ được tới ngày 15 thôi là phải đóng cửa lại tại vì cái lệnh của tiểu bang. Betty, can you actually share a little bit more about why this order was issued? Betty Betty có biết là lý do tại sao tiểu bang lại đưa ra lệnh này không? Thì là từ cái văn phòng của thống đốc á, từ tiểu bang á, là nó nhìn toàn cái tình hình của COVID-19 toàn tiểu bang, và cái số lượng của COVID-19 á, nhiễm COVID-19 á, ở tại California, tại tiểu bang Cali của mình á, nó quá cao. Nó rất là nó đang tăng lên hàng ngày. Thật sự là đa số là ở dưới LA và những nơi khác, nhưng mà quận hạt hiện giờ càng ngày càng có thêm số lượng COVID-19, nhưng mà tại vì cái số lượng của COVID-19 và số người bị tử vong tại tiểu bang Cali càng ngày càng tăng, thì họ mới thấy là đây là rất là nguy hiểm, tình trạng rất là nguy hiểm, cho nên bất đắc dĩ là tiểu bang phải đưa ra cái lệnh để đóng lại những doanh nghiệp và kiểm chế lại những hoạt động. So, even though the numbers, about last week, this weekend, 2 weeks ago, for quite a while, we've seen really strong developments in Santa Clara County, thanks to the good work and the diligence of our residents. However, this order came from the state. It's a statewide order, meaning that the numbers cumulative in the state of California of COVID-19 positive cases reached a certain threshold that really put us into like a higher alert mode. And so the state took this action because of the rising numbers of not just COVID positive cases, but hospitalization rates statewide, and also the rising number of deaths statewide. So they took this action, which includes Santa Clara County, who is on the monitoring list, the watch list. And so it does affect our resumption plans. Okay. So let's get into a little bit more of the specifics here, but can you share with us which businesses and industries are going to be affected by this order? Những doanh nghiệp và ngành nghề nào sẽ bị ảnh hưởng bởi lệnh này? Những doanh nghiệp nào bị ảnh hưởng thì cũng rất là cái lệnh của tiểu bang mà đóng cửa toàn tiểu bang á, mà cái lệnh của tiểu bang hiệu lực mà hiện giờ đang hiệu lực và đóng cửa toàn á, là giống như and I want to say that the statewide order restricts a number of businesses and activities that was already restricted here in the county, so it doesn't affect us as much. So the statewide restrictions, những cái lệnh của tiểu bang mà đóng cửa toàn tiểu bang á, tất cả quận hạt phải không, là không được ăn ở trong nhà hàng, không có được những hàng làm rượu và ném rượu, like tasting rooms, wine tasting, trong nhà không được có, những rạp chiếu phim, những sòng bài, những khu vui chơi giải trí cho gia đình, family amusement, entertainment, sở thú và viện bảo tàng, và những quán bán bia hoặc rượu, những nơi đó là không có được tiếp tục, không có được mở cửa, nhưng vẫn có thể làm, không được làm trong nhà, có nghĩa là nhà hàng không được mở cửa cho người ta vô ngồi ăn. Đúng là ở đây quận hạt á, mình chưa có cho phép như vậy, mình chưa có tới cái mức mà mình cho phép người ta ăn ở trong nhà hàng, nhưng mà có những quận hạt khác trong tiểu bang Cali đã cho phép như vậy. Cho nên cái lệnh này nó bắt là toàn bộ cả tiểu bang Cali, tất cả quận hạt phải đều đóng cửa nhà hàng, không được cho ăn ở bên trong, đóng cửa rạp này kia. Quý vị có thể trên mạng, trên cái show này á, thấy cái slide nó đề ra những điều mà bây giờ không cho phép toàn tiểu bang. Nhưng tại vì quận hạt á, nó nằm trên cái danh sách theo dõi kiểm soát á, nó có cái lệnh của tiểu bang á có thêm vài điều để cấm, giống như nơi thờ phượng, những biểu tình, các trung tâm thể dục, gym, fitness centers, các văn phòng trong những lĩnh vực không quan trọng, non-essential, non-critical services, các dịch vụ chăm sóc cho cá nhân
như tiệm làm móng tay, móng chân, body waxing, tiệm xăm, và những tiệm làm tóc và cắt tóc nam nữ và trung tâm mua sắm, indoor retail. So, những điều đó là đã cho phép tại quận Hạt rồi kể từ ngày 13 tháng 7, nhưng mà tại vì cái lệnh này của tiểu bang đưa ra đó, nó ngăn cản lại cái lệnh của mình để cho phép để mở cửa lại doanh nghiệp. Tuần vừa rồi Betty lên đài với VAR để nói là những doanh nghiệp này bắt đầu ngày 13 tháng 7 được mở cửa, tại vì cái lệnh này hôm nay hiệu lực sáng ngày hôm nay là không cho phép tiếp tục nữa, và mình không biết chừng nào nó cho phép mở cửa lại. Thì cho cái quận hạt Santa Clara có dự định gì cho tương lai không? What are the plans for the future plans for Santa Clara County? So we have a number of plans. We have a number of contingencies. It really depends on what the numbers tell us. What the rate of increase in COVID-19 positive cases, the rate of hospitalizations, the rate of deaths. That will determine the type of plans we implement. So thưa quý vị ơi, cái kế hoạch của quận Hạt nó lệ thuộc vào cái số lượng của những người bị nhiễm COVID-19 và những người đang nằm trong nhà thương và những bệnh viện và những người bị tử vong. Nhưng mà quận Hạt có dài cái kế hoạch. So hiện nay bây giờ đó là quận Hạt tiếp tục tham khảo bàn với tiểu bang để tìm cách để xin cho phép những các tiệm nail, các doanh nghiệp như tiệm nail, tiệm cắt tóc, chừng nào được mở cửa lại, và đang bàn cái chuyện đó. Nhưng nếu mà cái số của mình tiếp tục tăng lên á, thì mình phải đổi hướng, thưa quý vị ơi. Thì kể từ ngày hôm nay đó, Betty muốn chia sẻ đó là kể từ ngày hôm nay đó, hiện giờ là đang có 6.951 người tại quận hạt Santa Clara bị nhiễm COVID-19. Trong hệ thống sức khỏe của quận hạt á, những bệnh viện đó, đang có 140 người trong bệnh viện vì nhiễm COVID-19. Trong bệnh viện và hệ thống sức khỏe của quận hạt có 29 người mình chưa biết là họ bị nhiễm COVID-19 hay không. Họ đã được vô bệnh viện và họ có những triệu chứng có thể là COVID. Mình đã xét nghiệm họ chưa có kết quả, trong vòng 1 hoặc 2 ngày sau là sẽ có kết quả của cái xét nghiệm của họ, và mình sẽ biết là 29 người này có bị COVID-19 hay không. Cái đó có nghĩa là bao gồm tất cả những cái giường bệnh và hệ thống sức khỏe của quận hạt là đang có 5.21% người đang nằm trong bệnh viện. Có nghĩa là mình vẫn còn có khả năng cái 95% của hệ thống sức khỏe vẫn còn đang nguyên, ready, available. Nhưng cái lo lắng quý vị ơi là cái số người mà 6.951 đó, bao nhiêu người trong cái số lượng đó sẽ phải cần vô bệnh viện trong vòng mấy ngày sau. Tại vì cái bệnh này một là mình ở nhà ở yên tại nhà, giờ mình tự lành lại, hoặc là mình càng ngày mình bị nặng hơn thì mình phải đưa vô nhà thương. Cho nên mình đang chờ đợi để xem coi cái bao nhiêu người phải cần vô bệnh viện, vô hệ thống sức khỏe của mình. Nếu mà càng ngày càng tăng người vô bệnh viện thì mình phải đổi hướng. Hiện giờ mình đang ráng tìm cách để mở cửa lại, nhưng mà nếu mà cái số tỷ lệ của những người bị nhiễm COVID tiếp tục tăng lên, những người đang nằm nhà thương tiếp tục tăng lên, là mình phải đổi hướng quý vị ơi. Would you be able to summarize that in English as well? Oh, I forget. So the thing is that the county has a number of contingency plans. I thought I had said that already. We have a number of plans that really is dependent on the cases and the hospitalization rates. As of today, we have 6,951 COVID-19 positive individuals in the county. 140 of them are currently in our hospitals, in our healthcare system. 29 individuals are in our healthcare system with who are suspected of having COVID-19. That means they enter our hospitals, they're admitted to our hospitals with COVID-like symptoms, and then they are administered the test. Within the next day or two, we will know for certain, if they are COVID positive or not. So that's why the number of hospitalization rates may increase through that way. And then, as a whole, right now, 5.21% of our hospital capacity is being utilized. I know that sounds like a low number, but the very high number is the 6,951 cases. We are waiting to see how many of those cases will need to be hospitalized. Because, when you have COVID, let's say you have no symptoms, you get tested, we find out you have COVID. So the first order of advice is that you stay home. You isolate and you wait this thing out. Should your symptoms get worse, then we want you to be admitted to the hospital right away. Go straight to the emergency room. Once you have difficulty breathing, once you get to that point, you have to come in.
or even before then, if your fever is way too high, your discomfort level is great, come on in. So what we're really watching for is that number of positive cases. At what point do they become hospitalization rates? And only time will tell. Okay. Well, actually, there was another part of the Santa Clara order on July 2nd that I think we should explore as well, which is the new rules around gatherings. Could you summarize what the July 2nd order allowed for, but how that has been impacted by the July 13th order from the state of California? Chị Betty, sorry, let me ask the question if you need to, but chị Betty, thì ở trong cái lệnh của cái lệnh ngày 2 tháng 7 của quận hạt Santa Clara, thì cái lệnh cũng nói là người dân thì có thể tổ chức cái chương trình gì ở ngoài mà có tới được 60 người có mặt á, rồi cũng cho người dân tổ chức cái chương trình gì ở trong nhà luôn, mà cái lệnh mới trong ngày 13 tháng 7 cũng không có cho nhiều nữa. Betty có thể chia sẻ thêm được không? So mới đầu đó, hồi cái lệnh của quận hạt nó đã ban hành vào ngày 2 tháng 7 để có hiệu lực vào ngày 13 tháng 7, đã định cho phép cho mình có thể giao thiệp với nhau, là gatherings đó quý vị, là mình có thể giao thiệp với nhau trong nhà hoặc là ngoài trời, và nó cho một số lượng người ở ngoài trời tới 60 người và ở trong nhà tới 20 người. Trong đêm thứ 6 trước khi ngày cái thứ 6 trước khi ngày thứ 2, so thứ 2 vừa qua đã có hiệu lực. Thứ 6 mình đã bắt đầu thấy số lượng của COVID-19 xét nghiệm, số tỷ lệ của những người bị nhiễm COVID-19 bắt đầu tăng rồi. Nó tăng tới cái mức nào mà mình không có được cho phép nữa là mình giao thiệp với nhau trong nhà, cho nên mình đã cấm cái điều đó, mình đổi cái lệnh để cấm cái điều đó. Nhưng mà tới cái lệnh của tiểu bang á là nó không có cho phép mình giao thiệp. Và những thưa quý vị ơi, những chi tiết này nó hàng ngày nó thay đổi, cho nên Betty khuyên là quý vị tới lên mạng của quận hạt á, là sccgov.org CV19 dash Việt bằng tiếng Việt, hoặc là tới sccgov.org/coronavirus. Quý vị tới trang mạng là quý vị sẽ thấy có cái option bằng tiếng Việt, quý vị có thể nhấn vô đó và sẽ thấy rất là chi tiết bằng tiếng Việt. Mà hiện giờ là cái lời khuyên của quận hạt là xin đừng có giao thiệp, đừng có hẹn hò với các bạn và các người nhà. Trong nhà có không nên, trong nhà là cấm, và ở ngoài trời là khuyên không nên. Tại vì trong thời gian này là mình cần phải tìm cách để giảm lại cái số lượng của những người bị nhiễm COVID-19. So in English, initially the order that was issued on July 2nd allowed for outdoor gatherings of up to 60 persons and indoor gatherings of up to 20. It seemed like a lifetime ago that order was issued, because things have changed so much since then. Even before the state's order was issued, practically on the eve of the order's effective date, we had to make some changes restricting indoor gatherings and significantly lessening, significantly lowering the number of people who can be gathering outdoors. And then with this new state order, those numbers are even more restricted now. So because these are changing every day, I really encourage everyone to check our website regularly. We have a web team and a media team staffed literally around the clock, making changes as we receive them. Changes to the order, changes to the state's order. We're updating the website. So for the most accurate information, please check out our website, www.sccgov.org/coronavirus. Thank you for that. Lastly, do you have any messages for the businesses and the people of Santa Clara County? Betty, có lời nào muốn nhắn nhủ đến cư dân và doanh nghiệp của quận hạt Santa Clara không? Yeah, thưa quý vị ơi, cái bệnh này nó rất là khó, phải không? But tại vì I want to remind everyone just how sneaky how insidious COVID-19 is. Quý vị có thể có cái bệnh này nhưng mà sẽ không có triệu chứng. Nó phải từ 7 tới 14 ngày quý vị mới có triệu chứng. Cho nên lúc đó mà mình có triệu chứng thì mình đã trễ quá rồi, mình đã trong vòng cái thời gian mình chưa có triệu chứng mà mình đang bị bệnh đó, mình vẫn còn lây cho những người xung quanh mình có thể lây cho người nhà, mình có thể lây cho người quen, mình có thể lây cho bất cứ ai mà mình giao thiệp với. Cho nên tôi khuyên mọi người đó là nếu mà quý vị đi làm, đi có việc làm mà bắt buộc quý vị phải tiếp xúc với những người ngoài,
hoặc là đi dạo phố, hay là quý vị giao thiệp với người ngoài, không, những người mà không ở cùng nhà của mình á, thì quý vị xin đi xét nghiệm đi. Mình không có thiếu test, mình không có thiếu. Mình có rất là nhiều xét nghiệm, có thể những nơi khác, tiểu bang khác đang thiếu xét nghiệm, nhưng mà tại quận hạt California không có thiếu. Và mình đã làm cho hoàn toàn, quận hạt đã làm cho hoàn toàn miễn phí những cái xét nghiệm này. Cho nên quý vị, nếu mà quý vị đi làm, quý vị mà giao thiệp với người ngoài, xin đi xét nghiệm, càng nhiều càng tốt. Cho những người đi làm thường xuyên á, thì ít nhất sẽ phải xét nghiệm ít nhất 1 lần 1 tháng. Và quý vị mà xin quý vị nhớ, không có triệu chứng là không có triệu chứng vẫn là phải cần xét nghiệm, tại vì tới 7 tới 14 ngày cái bệnh này mới cho mình bắt đầu có triệu chứng. Cho nên quý vị, mình càng biết sớm, mà quý vị, nếu mà ai mà càng biết sớm, càng sớm càng tốt, mình biết mình có COVID-19 á, thì mình có thể ngăn chặn lại cái sự lây lan của cái bệnh này liền. So that's the most important thing I want to share with everyone. You know, I think there's I've received a lot of messages from folks telling me, or I've seen messages on our social media saying that, if you don't have any symptoms, don't go get tested. We want to reserve these resources. And the thing is that we have enough tests. We have an abundance of tests. We want everyone to get tested. If you have a job that requires you to interact with members of the public, please get tested. If you've interacted with anyone outside of your household, please get tested. You should be getting tested at least once a month. Getting tested more than I get tested every 2 weeks because I have a very public job and I interact with a lot of people. I wear my face coverings. I wash my hands. I sanitize. But and everyone who interacts with me at the Emergency Operations Center has to ensure the same precautions. But we're getting tested every other week to make sure that we don't have COVID. Because the moment you have COVID, the moment you find out that you're COVID positive, you can stop it right there. You can stop the spread by self-isolating and, participating in contact tracing to make sure we stop the spread. That's the key thing, stopping the spread. And that's the only way we're going to beat this thing at this point until a vaccine is created. And for businesses, I really, I want to remind all the businesses that, even though the state's order does restrict a number of businesses opening, the rest of our county's order is still in effect. In particular, the portion that requires all businesses that are still allowed to operate to submit their social distancing protocol. You do that by going to www.covid19prepared.org. You complete your social distancing protocol there. You submit it online. Once you submit it, you'll get an email from the county with your COVID prepared placard and your visitor information that you're required then to put display in your storefront window in plain view for everyone to see. You have to provide that social distancing protocol to your employees so they know what to expect and how to safely operate at work. Bởi vì những doanh nghiệp nào mà đang mở cửa đó phải lên tới mạng của quận hạt là www.covid19prepared.org và phải điền cái giao thức giữ khoảng cách xã hội và phải nộp trên mạng luôn. Quý vị nộp xong rồi đó là quận hạt sẽ email quý vị lại cái bảng mà đã đề COVID prepared và visitor information. Quý vị phải đăng lên cửa tiệm của quý vị, của doanh nghiệp của quý vị, để cho mọi người đều tới là thấy là rõ ràng là cái giao thức giữ khoảng cách xã hội tại cái nơi doanh nghiệp này là nó yêu cầu những gì. Bằng cách đó mình mới tự bảo vệ nhau, mình mới tự bảo vệ sức khỏe của mình và tự bảo vệ nhau. Nhưng mà cái lệnh của quận hạt bắt buộc là ai cũng phải làm cái điều đó, vì nó là luật rồi, là quý vị mà mở cửa là quý vị phải có. Và thưa quý vị, những khách hàng, những quý khán giả, nếu mà quý vị mà đi tới tiệm nào, tới doanh nghiệp nào, tới cơ sở nào, quý vị phải nhìn thấy có những cái bảng COVID prepared mới vô cửa. Nếu mà không thấy, xin quý vị đừng có vô cửa, tại nếu mà không có kế hoạch để bảo vệ sức khỏe quý vị không có nên vô. So those are my two my big pieces of advice right there. Submit your social distancing protocols. What's that? I was gonna say, let's do one quick follow up here. I mean, okay. It's just to have a plug here for where businesses can go to get help, right? So that's the question. Where can businesses go if they need help? Nếu những doanh nghiệp cần giúp đỡ thì họ cần làm gì? Thì quý vị nếu mà cần giúp thì gọi số 408-961-5500 hoặc là lên tới mạng sccgov.org/CV19business. Mình có những chi tiết bằng tiếng Việt, tiếng Mỹ, tiếng Tàu, tiếng Phi và tiếng Anh. Và quý vị gọi cái số đó sẽ có người nói những thứ tiếng để giúp quý vị. Cái đó là that's a business resource line that we've created for businesses to call. We have a trained staffing the call line to be able to provide you answers to your questions and help guide you through the social distancing protocol as well. We're here to support our businesses as best as we can during this unprecedented, this very dangerous time. We want to support our businesses and our community as much as possible.
So please utilize that number. Use these resources. We have incredible staff, just staffing the phones day in and day out. Well, thank you very much, Betty. I really appreciate you making the time to give this updates right now, considering how quickly and how rapidly these changes were coming. These opportunities to share information are very important. So we thank you for your time. Xin chị Betty, Huy muốn xin cảm ơn chị có mặt hồi tối nay, tại cái lệnh nó đổi quá trời trong hai cái tuần này mới qua, trên mấy cái câu hỏi này cho mình chia sẻ với cái cộng đồng của mình rất là quan trọng. We're gonna transition now to Philip and Trí, who can also help us do a plug-in for the Office of Labor Standards Enforcement. Philip. Yes, Betty, we want to, again, thank you so much for the multiple roles that you play in Santa Clara County. In addition to being the lead public information officer, you're also the manager of the Office of Labor Standards and Enforcement. And so, sort of a plug from us is that thank you out there. VAR is working with the Santa Clara County Office of Labor Standards Enforcement, or OLSE, and the organizational partners that comprise the Fair Workplace Collaborative to ensure that workers' rights are protected and businesses can one day reopen safely. Yes, and thank you for your partnership. I think, this is exactly what the county, this is exactly the type of partnership that makes our county successful. We have a long tradition and history of partnering with community-based organizations who are the trusted entities in their communities. And, we would never think to take over that role or take place of that. What our mission is to work with our community-based organizations to serve our community in a culturally competent and language accessible manner. So just thank you so much for all your good work and just being such positive and just prolific partners to the county. Thank you so much. Thưa quý vị ơi, bây rất là cảm ơn cái sự hợp tác của Vietnamese American Roundtable. Vietnamese American Roundtable đã giúp đỡ quần hạt rất là nhiều về những vấn đề để phổ biến và giúp đỡ với cộng đồng Việt Nam. Và bây rất là cảm ơn quý vị, cảm ơn Vietnamese American Roundtable, và Betty biết là trong tương lai mình làm việc với nhau rất là nhiều. Và cảm ơn quý vị hôm nay đã cho cơ hội cho Betty lên đài nói. Và Betty xin lỗi thêm một lần nữa là tiếng Việt của Betty nó không phải là xuất sắc lắm, cho nên nếu mà nói cái gì mà sao hết hay là nói không có rõ hay là nói không có chuẩn đó, thì xin quý vị thông cảm cho. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn Betty, cảm ơn Huy. Một lần nữa thôi mọi người, đây là chương trình VAR On Air. Thường thì chương trình được thực hiện mỗi 2 tuần, nhưng vì thông tin này rất là quan trọng cho nên tuần này VAR On Air đã thực hiện thêm một chương trình nữa. Và trước khi kết thúc chương trình thì chúng tôi cũng muốn giới thiệu thêm cho quý vị là cô Betty hiện giờ là trưởng phòng thông tin của quận hạt Santa Clara, nhưng mà bình thường cô Betty cũng là trưởng phòng của văn phòng thực thi tiêu chuẩn lao động. Là cô Betty rất là năng nổ trong cái việc mà bảo vệ quyền lợi của người dân và quan trọng hơn nữa là những người lao động. Thì cái số của Santa Clara County ở cái văn phòng thực thi tiêu chuẩn lao động là số 1866 870 7725. Thì nếu mà quý vị trong lúc mà đi làm mà có những cái vấn đề gì, có thắc mắc, thí dụ như mình không có hài lòng về cách mình được đối xử, hoặc là có thắc mắc về tiền lương, hay là cần bất cứ những cái sự giúp đỡ gì, thì có thể gọi cái số này và cái văn phòng của cô Betty sẽ can thiệp giùm mọi người. Thank you Betty for being in our program tonight. Cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình, và mong là quý vị đã có những cái thông tin hữu ích cho quý vị, và nếu có câu hỏi gì xin cứ hỏi VAR. So just to kind of close out, thank you all for tuning in to VAR On Air tonight. And thank you, to Betty and Huy for providing us with the most up-to-date information. All of this information will be available on our Facebook page, on our website at varoundtable.org, and on the radio at 14:30 a.m. KVVN. Please share this information, this vital information, with your friends, your family, and all the community members that you know. Remember to wear face masks, social distance, get your free testing, be safe, and we hope that you join us again for our next VAR On Air program. Yeah. Thank you.